When you wipe your tears, do you wipe them just for me? Do you wipe them just for me? I'm pleading on my knees, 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 knees. It's your touch that I need, need, need. Ăn sáng thôi. Tôi ăn cơm tấm nè. Đây là trường cấp 1 hồi trước mình học nè, thì nó cũng khá là gần nhà mình, đi cách vài ngôi nhà thôi, nên là mình hay đi bộ xuống này để học á. Do mình không có quay được mấy cái tiết trước nên cái video này sẽ hơi ngắn, vì mình chỉ quay một mình cái tiết sinh hoạt lớp cuối cùng.